tôi dạ ở đây trời xâm ác về God. Oh, so big one. Good. Ấy kìa ta cua gì vậy? Bữa châu cua không về nhiều bữa tôi về ta cua như tầm mai cua Nục tóc long lắm mà còn nổ. Lai là mà ui ôi chỗ nó mấy nhà nó có máu luôn ôi mà sợ này nắng đang hụi ông màn thịt clear dìa không xâm ạt về bị chọp lại vào to cái đất ăn châu cái bút tao mà bán trong cái hàng lớn là tăng God. Oh, so big one. Good. Trời ơi. Chú tôi dạ ở đây trời vòng có bụt trâu có đầm mà ngày lên lấy nước bàn lực man thằng cửa là vốn trốn không sao chỉ hụt lái kìa
châu xây từ cuốn à chị à hai châu phụ phụ ta phải thông về cái tôi về cuốn những tích anh chị tôi เป็นทง thấu mà này sao thằng thấu mà ទិញស្អាតទៅទិញស្បៃមកដាក់កោះវាចោល còn có chó rồi គួនមកកងណា anh nắm xì cún à ស៊ីត្រូវស៊ីខ្យងដូចទៅនេះដែរណាយើងដាក់ចាប់លាក់ដីចូលនឹងទឹកតិចទៅអាកន្លែងទឹកកន្លែងគោកឲ្យវាឡើងមកស៊ី2 4 2 4 6 7 Tắc. 7នៅ2 9 banana pi tiệt ធំចាំខ្ញុំមក1គីឡូអត់មក ê có nè nên to mình làm miếng này គាត់មានអ្នកចាំ qua ai làm con nô này ô anh đi lật lật đấy là con thầy ba là con trong bảy អត់ចេះវាយគឺត្រូវចាំ chấm lên nghe hot cái này ấy mà ha thông luôn không tục này khả năng lang hồi ôi đang huấn sao mà nhom đặt lang ở đó không cho nâng được mai cả lạc cả lẩu biết chứ là biết hết nghe lại